Quang Lam Quang Minh xin chào các bạn. Hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn một vật hoa. Đây là một dòng dendro nắng, nó có tên là dendro nắng lưỡi bò, và đây là màu tím blue. Tại vì mình cũng giới thiệu với các bạn mấy lần rồi là ở vườn mình có một dòng dendro nắng lưỡi bò vàng, lưỡi bò tím. Mình đều có quay mặt qua riêng cái dòng dendro nắng lưỡi bò blue á, thì mình chưa quay mặt hoa cho các bạn ngắm lần nào. Và hôm nay nhân dịp vườn có nở một cây dòng dendro nắng tím blue, nên mình quay lên để chia sẻ cùng các bạn. Các bạn thấy màu sắc của nó đúng là màu tím blue rất là độc đáo. So với lưỡi bò vàng, lưỡi bò tím thì dòng lưỡi bò tím blue này thì hiện bây giờ nó đang là hàng hiếm. Đó, các bạn thấy màu tím blue rất là đẹp. Cái lưỡi của nó màu tím giống như màu mực tím vậy đó. Thật sự ngay cả bản thân mình mà trong các loại lưỡi bò vàng, lưỡi bò tím và lưỡi bò blue thì mình là mê lưỡi bò blue nhất. Và có một lần mình nhập được một đợt hàng ở bên Thái về, và đó là lần duy nhất không nhập được nữa. Cho nên cái dòng lăn nắng lưỡi bò blue này thì bây giờ nếu mà mình thích thì mình chỉ có tách chiết nhân giống chơi với nhau thôi, chứ còn thì bây giờ là không mua được cây môn. Mình cũng đặt bên Thái rất là nhiều lần nhưng mà hiện bây giờ mình chưa mua được dòng cây con. Và dòng trưởng thành mà cho hoa thì hiện bây giờ mình cũng chưa thấy vườn nào xuất luôn. Chỗ này, đây là cái chi nhánh 2, mình đang quay tại chi nhánh 2 của cửa hàng Quang Lam Quang Minh. Ở chỗ này thì nó cặp đường đi cho nên hơi ồn đó các bạn, hơi ồn. Mặt hoa này mình đã giới thiệu với các bạn rất là nhiều lần rồi, nhưng mà cho tới ngày hôm nay mình mới quay lên chia sẻ cùng các bạn được. Rất là đẹp. Cái lưỡi của nó màu tím nhìn rất là đã luôn thiệt. Ngắm cái hoa mà thấy nó ghiền luôn nha, ngắm hoài luôn. Đây là hoa mới nở. Đây là hoa mới nở, còn cái hoa này là nở lâu nè. Quay lên bằng điện thoại không thể nào lột tả được hết cái vẻ đẹp của nó ở bên ngoài. Ở bên ngoài nhìn đẹp hơn rất là nhiều. Thank you.
Quang Long, Quang Minh xin cảm ơn các bạn đã theo dõi.